Ok, hello chào các bạn. Hôm nay mình bên Thiên Vũ Audio và cùng các anh em kỹ thuật sẽ đến trường Việt Úc ở quận 3 để demo hai không gian hai trụ L1 F1 Pro 2 F812 và Subwoofer. Thì không gian thì các bạn có thể thấy thì chúng ta sẽ coi khá là lớn. Mình sẽ demo cho các bạn thấy cái không gian này nó độ góc phụ của nó và nó đáp ứng cho được bao nhiêu lượng khách. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu cho các bạn coi cái không gian 2000W của F1 812 khá là rộng cho khuôn viên của trường Việt Úc ở tại quận 3. Thì mình sẽ đi lại gần. Mình sẽ đi lại gần. Khá là rộng luôn các bạn. Ở đây. Rồi, chúng ta đang ghép cùng với anh Linh Xích. Thời tiết khá là nắng nha các bạn. Chúng ta thấy nhìn từ khoảng cách từ góc lo cho đến vị trí cuối sân, chúng ta thấy đo được cái khoảng cách khoảng hơn 100 mét vuông. Lương 12 Lương 12 Lương 123 đường 56 Lương. Rồi hai em muốn thấy bài đó vào ngày thứ hai luôn không? Từ ba lâu nay em thấy tông chuẩn không? tao cũng tao thử. Ba bốn năm. Chúng ta sẽ nghe các bạn hát demo sau ha. Chưa. Ôi thầy ơi mày mua định lắm rồi á. Quyết định liền. Quan trọng phải là thần thái, quan trọng khi là con trai. Bao giờ yêu thì luôn đúng và chẳng bao giờ thấy sai. Quan trọng phải là thần thái thì mình yêu là con trai. Giờ người ta gọi mình anh chẳng có gì thấy sai. Vẫn là cái thần thái, vẫn là cái thần thái. Ai khi che cái mặt cả, mình cứ ngầu có gì cứ ngần ngại. Vì mình đẹp chỗ nào thì mình biết, mình xấu chỗ nào thì mình biết. Chuyện của mình thì mình quyết, nên làm gì mấy lời không cần thiết. Vì cơ bản xã hội không thiện suy, có cả trường lớn hay là không đi ti. Mình nghĩ nữa thì họ có chuyện nghĩ. Thế nên kệ đi hơi đầu suy nghĩ. Vì quan trọng không phải cái bề ngoài, xấu đẹp chân ngắn hay chân dài. Chơi hay là chỉ cần ai mà quan trọng là quan trọng phải là thần thái, quan trọng khi là con trai. Bao giờ ta là luôn đúng chứ chẳng bao giờ thấy sai. Các bạn thấy nghe mà có thể khá là tiếng cũng khá là đủ. Người ta gọi mình chẳng có gì thấy sai.
nhất là hơn của hùng vùng để ra đường mà cũng không bay bỏ. Nếu cậu không nhắc nhở đã sao gần ai mà quan trọng là quan trọng phải là thần thái, quan trọng khi là con cái hơi sự thì luôn đúng với chân bao giờ thấy sai. Quan trọng phải là thần thái khi mình yêu là con trái, rồi người ta gọi mình ai chẳng có gì thấy sai. Ai không chờ anh em tôi chắc. Quậy đi. Anh Đức ơi, anh Đức lại cái đi, lại bài nãy đi. Ôm phủ hết cả không gian trường. Dư luôn. Dư. Được, ok ok. Khá là rộng đúng không các bạn? Có phủ và độ đánh nó không hề bị mất tiếng ở trong phạm vi này. Ở đây là loa không phải là quá ồn ào nhưng mà phải ở mức độ xa, nhưng mà các bạn cảm nhận là rất là đủ tiếng. Ok, rồi hẹn bạn gặp trong clip sau, sẽ có thêm monitor và 2 cây delay nữa hỗ trợ phía sau. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn, nhớ theo dõi kênh YouTube của mình. Bye.